Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến những tập tiếp theo của Tuyệt thế đường môn 2, một sự kiện chấn động giới hồn sư đã xảy ra. Hơn 20 vị cường giả cấp bậc phong hào đấu la đã bao vây học viện Sử Lai Khắc với mục đích muốn cưỡng ép bắt đi Hoắc Vũ Hạo. Lúc bấy giờ, Huyền lão gặp phải kỳ phùng địch thủ. Bởi vậy, Long thần đấu la Mục lão đã phải ra tay. Ông dùng sức mạnh của mình thể hiện ra uy áp, khiến toàn bộ những người kia phải tay không trở về. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Sau khi cuộc thi đấu hồn đại tái kết thúc, bởi vì sự ưu tú của bản thân khi nhiều lần nghịch chuyển được tình thế đã khiến Hoắc Vũ Hạo rơi vào tầm ngắm của các thế lực lớn trên toàn đại lục. Trong đó, có một tông môn thần bí đã 2 thế kỷ nay không xuất hiện mà lúc này lại vì Hoắc Vũ Hạo mà cho người đến muốn san bằng Sử Lai Khắc. Có thể nói, tông môn này được mệnh danh là một trong 5 đại thế lực mạnh nhất đại lục, đó chính là Bản Thể Tông, mà lúc này dẫn đầu Bản Thể Tông là tông chủ Độc Bất Tử đã đích thân hiện diện. Điều này khiến cho toàn bộ những người có mặt ở Sử Lai Khắc nói riêng và giới hồn sư nói chung đều phải kinh hãi. Lúc bấy giờ, Huyền lão đã đứng ra cùng Độc Bất Tử quyết chiến. Tuy hai người tu vi ngang bằng nhau, nhưng về cấp bậc hồn hoàn thì Huyền lão không thể so sánh với lão gia hỏa này được. Cộng thêm việc Độc Bất Tử có vũ hồn bản thể khiến lão ta càng thêm tự tin. Lần này, dù có săn bằng Sử Lai Khắc, cũng quyết bắt được Hoắc Vũ Hạo đem về. Tại đây, chính miệng ông ta đã khẳng định rằng nếu không phải sợ trên đời này không còn ai có thể là đối thủ của mình, thì lúc này đã xử lý Huyền lão luôn rồi. Và rõ ràng, Độc Bất Tử có đủ thực lực để kiêu ngạo. Sau một hồi đấu qua đá lại, Huyền lão bị chấn bay ra xa hơn ngàn mét mới miễn cưỡng đứng vững được. Lúc này, thao thiết đấu la cư nhiên có thể đồng quy vu tận với lão gia hỏa này, nhưng nếu như vậy thì e rằng học viện cũng vì trận đấu của bọn họ mà rất có thể bị san bằng. Trước tình thế ấy, Mục lão đã nói cho Hoắc Vũ Hạo biết, từ xưa đến nay, phàm là người có vũ hồn bản thể đều được Bản Thể Tông nhận là người của chúng. Không thể nghi ngờ, bọn họ là vì con mà đến. Một người vừa có được vũ hồn bản thể lại có được vũ hồn cực hạn, loại thiên tài này đáng giá để đến đây một chuyến. Hơn nữa, bọn họ còn có một nhân tố khác. Vũ Hạo, lão phu ta cũng không muốn gạt con. Bản Thể Tông đã nghiên cứu về vũ hồn bản thể hơn vạn năm, có thể nói là đương thời không ai có thể so sánh được. Ta tin là bọn họ có biện pháp để cho vũ hồn linh mâu của con có thể giác tỉnh lần thứ 2, làm cho linh mâu càng cường đại hơn. Nếu con lựa chọn rời đi, học viện cũng sẽ không trách con. Nếu con lựa chọn lưu lại, con hẳn có thể nhận ra được học viện cũng sẽ toàn lực bồi dưỡng con. Ở phương diện vũ hồn cực hạn, học viện chiếm ưu thế hơn một ít. Quyết định như thế nào, con hãy cho ta một đáp án cho chúng ta và Bản Thể Tông đàm phán. Dĩ nhiên, Hoắc Vũ Hạo quả quyết, ngoài học viện Sử Lai Khắc và đường môn ra thì hắn sẽ không gia nhập bất kỳ một thế lực nào khác nữa. Sau khi nghe được đáp án của Hoắc Vũ Hạo, Mục lão đã đích thân ra mặt. Hiển nhiên, Độc Bất Tử không ngờ rằng vị cực hạn đấu la đã lấy mạng tông chủ đời trước của bọn họ vẫn còn sống. Mặc dù lúc này Độc Bất Tử tỏ ra kiêng dè với Mục lão, nhưng ông ta vẫn quả quyết tuyên bố: thằng nhóc tiểu Hoắc còn ở học viện Sử Lai Khắc một ngày thì ta để yên một ngày, nhưng một khi nó rời đi thì phải xem bản lãnh của nó thôi. Long thần à, cho dù ngươi còn sống, ta cũng tin chắc trận chiến ngày đó của ngươi và đại ca đã để lại ảnh hưởng lớn. Tuy ta không phải đối thủ của ngươi, nhưng ngươi muốn lấy mạng ta cũng phải trả giá không nhỏ. Hơn nữa, đối thủ của học viện Sử Lai Khắc không chỉ có một mình Bản Thể Tông đâu, người hãy suy nghĩ kỹ. Lời vừa dứt, Độc Bất Tử cũng lập tức quay người rồi cùng hơn 20 thân ảnh như vệt sáng bay vút đi. Cũng ngay sau đó, Mục lão cũng gọi Huyền lão và Hoắc Vũ Hạo vào Hải Thần Các nói chuyện. Nhìn thấy Huyền lão lúc này vẫn còn cay cú khi để Độc Bất Tử chiếm thế thượng phong trong trận chiến vừa rồi, ông lập tức lên tiếng an ủi. Bị Độc Bất Tử áp chế cũng không có gì phải tức. Lúc trước, nếu không phải may mắn thì ta cũng đã ra đi cùng với đại ca của Độc Bất Tử. Cho dù là giữ được một mạng, nhưng thân thể cũng đã tàn tật. Cho dù lúc này ta thực sự ra tay, cũng chưa chắc khá hơn ngươi. Long thần bây giờ đã không còn là Long thần của ngày xưa. Trận chiến năm đó đã khiến căn nguyên ta bị suy giảm, xương sống bị gãy, lại bị đại ca của Độc Bất Tử, vốn là tông chủ đời trước đưa kịch độc vào kinh mạch. Tuy rằng vẫn giữ được mạng, nhưng cả đời đã không thể đứng thẳng. Tuy nhiên tái ông thất mã, cũng nhờ trận chiến đó mà ta đã đột phá rồi tránh được một kiếp. Độc Tất Tử thì không may mắn như ta, sau khi trở về thì không chống chịu được bao lâu, trọng thương mà qua đời. Nói xong, ông cũng cho Hoắc Vũ Hạo biết Bản Thể Tông tạm thời sẽ không động đến hắn, nhưng sau khi hắn tốt nghiệp học viện Sử Lai Khắc thì lúc đó e rằng ông cũng không thể ngăn cản. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.